rồi bàn tay khẽ nắm lấy nhưng vô tình không ai hay, rồi lòng anh khẽ ấm áp như ly cà phê sữa thơ. Ngồi bên em mà tim bối rối, thời gian ơi đừng trôi nhanh quá, để anh giữ lấy từng phút giây được bên em. Và anh chỉ muốn nhìn em mãi thôi, cứ ngây thơ hiền như ánh trăng.